xin kính chào quý bà con, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt Vườn Tây Nam. Sáng hôm nay Chủ nhật ngày 26 tháng 4 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin phân tích thị trường cà phê mới nhất với những diễn biến đáng chú ý trong giai đoạn cuối tuần. Nhìn chung thị trường cà phê hiện tại đang bước vào trạng thái ổn định sau chuỗi biến động mạnh trước đó. Đây là giai đoạn nghỉ nhịp mang tính kỹ thuật khi hoạt động giao dịch trên cả thị trường quốc tế lẫn trong nước đều chậm lại rõ rệt. Trên thị trường thế giới, giá cà phê Robusta sàn London vẫn duy trì ở vùng cao với kỳ hạn tháng 5 2026 đạt mức 3.683 đô la mỗi tấn, trong khi kỳ hạn tháng 7 ở mức 3.483 đô la mỗi tấn. Diễn biến này cho thấy thị trường vẫn đang giữ được nền giá khá vững dù chưa xuất hiện thêm động lực mới để bứt phá trong ngắn hạn. Dưới góc độ phân tích, việc giá đi ngang vào cuối tuần là hoàn toàn bình thường do dòng tiền tạm thời chững lại và nhà đầu tư có xu hướng quan sát trước khi bước vào phiên giao dịch đầu tuần. Ở trong nước, giá cà phê nhân xô ghi nhận trạng thái ổn định trên diện rộng với biên độ dao động hẹp giữa các khu vực. Điều này phản ánh sự cân bằng tương đối giữa cung và cầu trong thời điểm hiện tại. Tại khu vực Tây Nguyên, mặt bằng giá phổ biến dao động quanh ngưỡng 88.500 đến 89.000 đồng mỗi ký. Một số địa phương như Đắk Lắk và Gia Lai đã chạm mốc 89.000 đồng mỗi ký, trong khi Lâm Đồng duy trì thấp hơn nhẹ ở một số khu vực. Trong khi đó, khu vực miền Đông Nam Bộ tiếp tục giữ mức giá cao hơn, dao động quanh ngưỡng 89.500 đồng mỗi ký. Đây vẫn là khu vực có lợi thế về nhu cầu thu mua phục vụ xuất khẩu nên giá thường ổn định và nhỉnh hơn so với mặt bằng chung. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, diễn biến hiện tại cho thấy thị trường đang trong giai đoạn tích lũy ngắn hạn sau khi đã thiết lập mặt bằng giá tương đối cao trong thời gian vừa qua. Nguồn cung trong dân không còn dồi dào như trước, trong khi nhu cầu thu mua vẫn duy trì ở mức ổn định, góp phần giữ cho giá không bị suy giảm. Tuy nhiên, do thiếu vắng các yếu tố hỗ trợ mới từ thị trường quốc tế, giá cà phê trong ngắn hạn chưa có động lực để tăng mạnh ngay trong những ngày cuối tuần. Điểm đáng chú ý là toàn bộ thị trường hiện đang chờ đợi tín hiệu từ phiên giao dịch đầu tuần. Đây sẽ là thời điểm quan trọng để xác định xu hướng tiếp theo, liệu giá sẽ tiếp tục đi ngang hay quay trở lại đà tăng. Trong kịch bản tích cực, nếu thị trường thế giới duy trì ổn định hoặc tăng trở lại, giá trong nước hoàn toàn có thể được củng cố và nhích lên theo. Ngược lại, nếu xuất hiện áp lực điều chỉnh từ bên ngoài, thị trường trong nước cũng có thể chịu ảnh hưởng nhất định, dù mức độ sẽ không quá lớn do nền giá hiện tại đang khá vững. Nhìn chung, xu hướng chủ đạo của thị trường vẫn đang nghiêng về trạng thái ổn định tích cực với nền giá cao được duy trì và chưa có dấu hiệu suy yếu rõ rệt. Đây là giai đoạn bà con nên theo dõi sát diễn biến đầu tuần, đặc biệt là phản ứng của thị trường quốc tế để đưa ra quyết định bán ra phù hợp, tối ưu hiệu quả kinh tế. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua cà phê trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương để bà con mình tham khảo đưa ra quyết định giá bán cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Thị trường cà phê thế giới. Giá cà phê cuối tuần nhìn chung ổn định, ít biến động. Nguyên nhân thị trường bước vào cuối tuần giao dịch trầm lắng. Cụ thể, Robusta London kỳ hạn tháng 5 2026 3.683 đô la mỗi tấn. Kỳ hạn tháng 7 2026 3.483 đô la mỗi tấn. Nhận định đầu tuần tới, giá có thể biến động trở lại theo xu hướng mới. Thị trường cà phê trong nước. Giá cà phê hôm nay giữ ổn định, không có biến động lớn. Đây chỉ là mức giá tham khảo cuối tuần, chưa phản ánh xu hướng mới. Dự báo khi mở cửa phiên đầu tuần thị trường sẽ có biến động rõ hơn. Giá cà phê nhân xô tại các khu vực. Lâm Đồng, Lâm Hà 88.500 đồng mỗi ký. Bảo Lộc 88.500 đồng mỗi ký. Đức Trọng 88.500 đồng mỗi ký. Di Linh 88.300 đồng mỗi ký. Đắk Lắk, Cư MG 89.000 đồng mỗi ký. Buôn Hồ 88.800 đồng mỗi ký. EAH Leo Đông Năng 88.800 đồng mỗi ký. Khơ Rông Búc Đông Bắc 88.800 đồng mỗi ký. Gia Lai, Pleiku 89.000 đồng mỗi ký. Iegrai 88.800 đồng mỗi ký. Chư Prong 88.800 đồng mỗi ký. Chư Sê 88.800 đồng mỗi ký. Con Tum 88.800 đồng mỗi ký. Đắk Nông, Gia Nghĩa 89.000 đồng mỗi ký. Đắk Miêu 88.800 đồng mỗi ký. Đắk Sông 88.800 đồng mỗi ký. Miền Đông Nam Bộ, Đồng Nai 89.500 đồng mỗi ký. Bình Dương 89.500 đồng mỗi ký. Bình Phước 89.500 đồng mỗi ký.
Thành phố Hồ Chí Minh một số kho 89.500 đồng mỗi ký. Thị trường cà phê hiện đang bước vào trạng thái cân bằng ngắn hạn khi bước sang giai đoạn cuối tuần với xu hướng đi ngang chiếm ưu thế. Mặt bằng giá trong nước tiếp tục được giữ vững ở vùng cao cho thấy nền giá đã được thiết lập tương đối ổn định sau các nhịp biến động trước đó. Thanh khoản thị trường có phần chững lại, hoạt động giao dịch diễn ra cầm chừng và mang tính tham khảo nhiều hơn là mua bán quyết liệt. Trong bối cảnh thiếu vắng thông tin dẫn dắt, xu hướng ngắn hạn vẫn đang ở trạng thái chờ đợi, phụ thuộc lớn vào tín hiệu từ phiên giao dịch đầu tuần trên thị trường quốc tế. Ở thời điểm hiện tại, giá cà phê chưa ghi nhận biến động đáng kể, phản ánh tâm lý thận trọng của cả bên mua lẫn bên bán. Nền giá cao vẫn đang được duy trì khá vững, cho thấy thị trường chưa xuất hiện dấu hiệu suy yếu rõ rệt. Do đó, chiến lược phù hợp trong giai đoạn này là theo dõi sát diễn biến đầu tuần, đặc biệt là phản ứng của thị trường thế giới để lựa chọn thời điểm bán ra hợp lý, đảm bảo hiệu quả kinh tế tối ưu. Trên đây là những phân tích và nhận định thị trường cà phê sáng ngày 26 tháng 4 năm 2026. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và sát thực tế nhất diễn biến giá nông sản mỗi ngày. Kính chúc quý bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và bán được giá tốt. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin tiếp theo.